Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 147, sau khi La Phong vượt qua tầng thứ 5 Thông Thiên Kiều, anh ấy đã mơ hồ nói đến mục tiêu tiếp theo của mình. Tiếp theo, sang tập 148, chúng ta cùng nhau mở đầu với khung cảnh ở tại địa cầu. Lúc này, Từ Hân đang cùng với nữ tử bên ngoài vũ trụ đàm phán. Và rốt cuộc, sau những cố gắng cùng nỗ lực, Từ Hân cũng thành công đạt được thỏa thuận với công ty vũ trụ giả định. Rất nhanh, cái bắt tay giữa hai người phụ nữ cũng liền diễn ra trước sự chào mừng nồng nhiệt của những người xung quanh. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, bên trong nơi ở của Chân Diễm Vương, La Phong cùng thầy của mình cũng đang bàn bạc gì đó. Sau một hồi, vị sư phụ kia nhìn La Phong nói: La Phong, 10 ngày nữa ngươi phải ly khai hỗn độn thành rồi. Thành hỗn độn hiện tại đang rất yên bình, thế nhưng bên ngoài lại đang có nguy hiểm rình rập, ngươi phải thật cố gắng. Sau khi rời khỏi đây, nếu gặp phải vấn đề gì khó khăn cứ hỏi ta chỉ nhắc nhở ngươi vậy thôi, ngươi đi đi. Nghe vậy, La Phong gật đầu, ánh mắt thập phần cảm kích. Bất chợt, La Phong động thân, sau đó quỳ một chân xuống rồi chắp quyền nói: Cảm ơn sư phụ đã chỉ dạy ta suốt 20 năm qua, đệ tử nhất định sẽ không phụ lòng của sư phụ. Nghe được lời này từ La Phong, Chân Diễm Vương cười phá lên rồi đỡ học trò dậy và nói: Mục tiêu đầu tiên của ngươi là tiến vào nguyên thủy bí cảnh. Mục tiêu thứ hai, ngươi phải trở thành bất hủ phong vương, hiểu không? Vâng, sư phụ. Dứt lời, La Phong gật đầu, ánh mắt mang theo sự kiên định mạnh mẽ. Thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong đã trở về nơi tu luyện của mình. Bây giờ, anh ấy đang trong trạng thái nhập định. Thế nhưng, trong lúc La Phong còn đang tu luyện thì A Hoa đột nhiên gọi tới, sau đó thanh âm vang lên nói: Anh, giờ anh ra trước tòa vạn ngự núi Vũ Tướng, gặp một người đi. Nghe vậy, La Phong liền gật đầu, thân hình cũng liền đi ra bên ngoài. Vừa đi, La Phong cũng vừa lẩm bẩm nói: A Hoa rất ít khi tìm mình vì việc của công ty, xem ra lần này phiền phức lớn rồi. Dứt lời, những bước chân của La Phong càng nhanh hơn, đến khi anh ấy vượt qua từng người, rốt cuộc, trước mắt anh ấy, thân ảnh Từ Hân đã liền hiện ra, làm anh ấy rất bất ngờ. Thấy vợ mình xuất hiện, La Phong cũng liền chạy tới và ôm chầm lấy cô ấy vào trong lòng. Rốt cuộc, những nỗ lực và cố gắng của Từ Hân đã được đền đáp. Lần này, biết La Phong lại một lần nữa phải đi xa, Từ Hân đã tới chào tạm biệt anh ấy. Cứ thế, hai người ở bên nhau rất lâu. Thời gian qua đi, chuyển cảnh đến một nơi khác. Không lâu sau, La Phong cùng tất cả thiên tài đã lại một lần nữa có mặt cùng nhau. Sau đó ở vị trí trung tâm, thân hình Cửu Kiếm Tôn giả rất nhanh đã xuất hiện. Nhìn mọi người, thanh âm của ông vang lên nói: Hỗn độn thành là nơi an toàn nhất cho các ngươi, thế nhưng đã có rất nhiều người bỏ mạng. Sắp tới đây, các ngươi sẽ phải đối mặt với nguy hiểm, hãy nỗ lực cố gắng sống sót, tất cả nghe rõ chưa? Nghe vậy, mọi người gật đầu, ngay sau đó tất cả cùng lên phi thuyền theo sắp xếp. Cứ thế, phi thuyền phóng đi nhanh trong không gian bao la. Bên trong phi thuyền, thân ảnh La Phong, Nhung Quân cùng Ô Tả và một vài người xuất hiện, ánh mắt đang chăm chú nhìn về phía trước. Một hồi lâu trôi qua, bất chợt bên trong phi thuyền, một thanh âm vang lên nói: Mọi người chú ý, chúng ta sắp tới không vực Thái Sơ. Nghe vậy, mọi người liền nhìn ra bên ngoài thì nhất thời tung loại cảm ngộ về quy luật cũng tràn vào trong đại não làm mọi người vui sướng. Không lâu sau, La Phong cùng mọi người đã tới được khu vực trung tâm của Thái Sơ bí cảnh. Nhìn mọi thứ xung quanh, mọi người cảm thấy kinh ngạc. Rất nhanh, thanh âm ồm ồm của Cửu Kiếm Tôn giả lại một lần nữa vang lên và bắt đầu nói cho mọi người nghe về quy định tại nơi này. Cứ như thế, sau khi nói cho mọi người nghe qua một lượt, Cửu Kiếm Tôn giả rời đi, hành trình của mọi người ở tại không vực Thái Sơ cũng bắt đầu. Với La Phong, anh ấy sau khi ở bên trong một căn phòng, rất nhanh, Ba Tháp đã liền xuất hiện rồi cùng anh ấy nghiên cứu về nơi này. Sau khi tìm hiểu qua một lượt, La Phong cũng liền bắt tay vào tu luyện. Lần này, anh ấy lựa chọn bất hủ tế đàn làm nơi tu luyện. Và đúng như tên gọi của nó, không lâu sau, ở tại bên trong bất hủ tế đàn đã xuất hiện một vị bất hủ. Sau đó ngay lập tức, La Phong đã liền cùng người này giao chiến. Nhất thời, những chiêu thức mạnh mẽ nhất đã liền được La Phong thi triển. Tuy nhiên, đối diện với anh ấy là một gã bất hủ, vì thế La Phong vẫn còn quá yếu. Ngay lập tức, anh ấy đã thất bại. Dù vậy, anh ấy vẫn chưa bỏ cuộc. Cứ thế trong không gian giả định, La Phong miệt mài cùng gã bất hủ kia giao chiến. Tuy nhiên, sau một thời gian trôi qua, La Phong vẫn chưa có tiến bộ. Tới đây, thanh âm anh ấy vang lên nói: Vốn tưởng rằng sau khi đi tới không vực Thái Sơ, tốc độ tu luyện của mình sẽ tiến triển, nhưng tại sao bây giờ mình mãi vẫn chưa thể đột phá? Nghe vậy, thanh âm Ba Tháp vang lên đáp: Gần đây, người tu luyện khá chậm, đến lúc liều mạng rồi. Dứt lời, Ba Tháp liền hiện ra khuôn mặt đáng sợ. Đến đây thì hết tập 148 Thôn Phệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.